Dạ, đây là rừng ngập mặn, nước ở đây là nước biển thưa quý vị. Nếu mà làm bảo tồn tốt á, thì nó sẽ mọc lên cả san hô. Đây, những khu rừng ngập mặn ở trên thế giới đều có san hô hết á. Ở đây cũng có nữa mà nó mọc ở trên khúc gỗ đây à. San hô cam luôn à. Màu rất là đẹp.